Này, bạn thử nhìn cái ảnh này xem. Một con mèo đang nằm cuộn tròn trên ghế. Bạn nhìn phát là biết ngay, đúng không? Chả cần nghĩ ngợi gì cả. Nhưng mà lạ ở chỗ này. Giờ mình đưa đúng cái ảnh đó cho máy tính, rồi hỏi nó, trong ảnh có gì? Nó cũng trả lời được luôn. Một con mèo đang nằm trên ghế. Chưa hết đâu. Đưa nó tấm ảnh chụp cái biển ngoài đường. Nó đọc ra từng chữ. Đưa nó cái biểu đồ, hỏi cột nào cao nhất. Nó chỉ đúng trúng phóc luôn. Mà bạn để ý nhé, máy tính thì làm gì có mắt. Nó cũng chả biết con mèo nghĩa là con gì. Với nó, tấm ảnh này thật ra chỉ là một đống số thôi, toàn số với số. Thế nên câu hỏi đặt ra là, từ một đống số chẳng có nghĩa gì, làm sao nó lần ra được đây là con mèo, đây là chữ, còn đây là cái biểu đồ đang nói gì? Nói ngắn gọn thì, máy nó đọc ảnh với chữ kiểu gì? Chào mừng các bạn tới với kênh của mình. Hôm nay mình đi từ đầu, từ một chấm pixel bé tí cho tới lúc máy hiểu được cả một bức hình. Đi thôi. Trước khi đi sâu hơn, mình vẽ nhanh cái bản đồ cho bạn dễ hình dung nhé. Cả chặng đường hôm nay gói gọn trong 4 phần. Phần đầu tiên, máy tính thật ra nhìn thấy cái gì? Mình sẽ phóng to một tấm ảnh, phóng mãi, tới lúc nó chỉ còn là mấy con số. Phần 2, đọc chữ. Chữ nằm trong ảnh thì máy lần ra từng ký tự kiểu gì. Cái này người ta làm từ lâu lắm rồi. Mình sẽ xem nó thay đổi ra sao qua thời gian. Phần 3, chỗ hay nhất đây. Làm sao ghép được ảnh với chữ về chung một mối, để lúc bạn gõ một câu, máy nó lôi ra đúng tấm ảnh khớp với câu đó. Và phần cuối, lắp hết vào một cái bộ não ngôn ngữ. Đây là lúc máy vừa nhìn ảnh, vừa nghe câu hỏi của bạn, rồi trả lời. 4 phần nối liền một mạch. Xong bản đồ rồi. Giờ mình quay lại phần đầu tiên nhé. Rồi, vẫn là con mèo lúc nãy thôi. Giờ mình phóng to nó lên nhá. Phóng nữa. Phóng nữa. Bạn để ý thấy chưa? Cái ảnh mịn màng lúc đầu giờ vỡ ra thành từng ô vuông bé tí. Mỗi ô vuông này người ta gọi là một pixel hay một chấm ảnh. Mà mỗi chấm ảnh đó thật ra chỉ là 3 con số thôi. Một số cho màu đỏ, một số cho màu xanh lá, một số cho màu xanh dương. Mỗi số chạy từ 0 tới 255. Trộn 3 số đó lại là ra đúng cái màu của ô này. Thế nên cả tấm ảnh con mèo bóc tới tận cùng, nó chỉ là một cái bảng số cực to, hàng với cột, xếp đầy số. Có thế thôi. Máy tính không thấy con mèo, không thấy cái tai, cũng chả thấy bộ lông gì hết. Cái nó nhận được chỉ là mấy con số này. Đây là toàn bộ thế giới của nó. Cho nên mọi thứ từ giờ trở đi, đọc chữ rồi hiểu nội dung, đều bắt đầu từ đúng một việc là biến cái đống số chẳng có nghĩa gì này thành một thứ có nghĩa. Giờ mình đặt hai thứ cạnh nhau nhé. Bên trái là cái bảng số hồi nãy, thứ mà máy tính thật sự cầm trong tay. Bên phải là cái mình muốn nó hiểu. À, con mèo. Vấn đề nằm ở chỗ, giữa hai bên chẳng có cây cầu nào cả. Nhìn vào đống số đó, chả có dòng nào ghi đây là mèo hết. Cùng một mớ số, nó có thể là bất cứ thứ gì. Mình cho bạn một ví dụ như này nhé. Ảnh mặt trời với ảnh quả cam, màu na ná nhau, số cũng na ná, nhưng lại là hai thứ khác hẳn. Rồi ngược lại này, vẫn con mèo đó thôi, chụp lúc trời sáng với lúc trời tối, ra hai mớ số khác xa nhau, nhưng vẫn là một con mèo. Thế nên, chỉ bám vào số thì lần không ra nghĩa. Cái khoảng trống giữa số và nghĩa này, người ta có hẳn một cái tên cho nó là khoảng cách ngữ nghĩa. Và nó là bài toán khó nhất, đau đầu nhất suốt mấy chục năm trời. Nói cho gọn, tất cả những gì còn lại của video hôm nay chỉ xoay quanh đúng một việc là người ta đã bắc cây cầu qua cái khoảng trống này bằng cách nào. Cây cầu đầu tiên người ta bắc là bắc cho riêng chữ viết thôi. Vì chữ dễ hơn ảnh một chút, mỗi chữ cái có một hình cố định. Chữ A thì lúc nào nhìn cũng ra cái hình chữ A. Chuyện này bắt đầu sớm lắm. Tận năm 1914, ông Emanuel Goldberg đã làm được một cái máy đọc được chữ, rồi chuyển nó thành mã tín hiệu. Máy dùng tế bào quang điện, tức là dò chỗ nào sáng chỗ nào tối trên mặt giấy để lần ra nét chữ. Rồi tới năm 1929, ông Gustav Tauschek nghĩ ra một cách nghe rất đơn giản là đối chiếu khuôn. Trong máy có sẵn một bộ khuôn của từng chữ cái. Chữ trên giấy chạy qua, máy đem so với từng khuôn một. Khuôn nào khớp nhất thì đó là chữ đó. Bạn cứ hình dung như trò xếp hình ấy. Tới đầu những năm 50, ông David Shepard dựng hẳn cái máy đọc chữ chạy được thật, đọc đúng cỡ 9/10 với mấy phông chữ quen. Kiểu làm đối chiếu khuôn rồi dò nét bằng tay này, sống rất dai.
Cái engine đọc chữ nổi tiếng tên Tesseract khởi đầu từ phòng lab HP hồi thập niên 80, sau thành mã nguồn mở, cũng đi theo hướng đó suốt một thời gian dài. Nhưng có một chỗ kẹt ở đây, chữ in sạch, đúng phông thì nó đọc ngon lành, chứ còn đưa cho nó một dòng viết tay nguệch ngoạc hay cái phông lạ hoắc hay ảnh mờ nhòe là nó lúng túng ngay. Vì khuôn thì có hạn, mà chữ ngoài đời thì muôn hình vạn trạng luôn. Chỗ kẹt hồi nãy là do người ta phải tự tay làm khuôn. Cách mới nó đảo ngược lại luôn là thôi không làm khuôn nữa, để máy tự học lấy nét chữ từ hàng triệu ví dụ. Việc đọc chữ trong ảnh giờ tách làm 2 bước. Bước 1, tìm xem chữ nằm ở chỗ nào, khoanh vùng từng dòng, từng chữ lạ. Bước 2 mới là đọc nội dung của mỗi vùng đó. Vào bước đọc, người ta ghép 2 thứ. Một mạng tên là CNN quét qua dòng chữ, bóc ra các nét đặc trưng, chỗ nào có cạnh, có cong, có góc. Nó cắt dòng chữ thành từng lát mỏng theo chiều dọc. Rồi một mạng thứ hai kiểu LSTM, đọc lần lượt các lát đó từ trái sang phải, y như lúc mình đọc, nhìn tới đây mà vẫn nhớ chỗ vừa rồi. Có một chuyện nhỏ là một chữ cái thường trải ra trên mấy lát liền nhau, nên máy hay đọc lặp lại. Người ta có một mẹo tên CTC, gộp mấy lát lặp làm một, bỏ mấy khoảng trống đi, thế là ra đúng chữ. Bộ đôi CNN với LSTM này người ta gọi chung là CRNN. Mấy bộ đọc chữ bạn hay gặp như Pedal OCR hay Easy OCR đều chạy kiểu này. Còn gần đây có một hướng khác hẳn tên Tree OCR. Nó bỏ luôn phần LSTM thay bằng một thứ gọi là Transformer. Vừa nhìn ảnh vừa tự sinh ra chữ. Mà cái Transformer này với cơ chế chú ý nằm bên trong nó mới là bước ngoặt lớn nhất đấy. Nó là nhân vật chính của cả nửa sau video. Mình gặp nó luôn bây giờ nhé. Đây rồi, mảng mà mình hay làm việc cùng nhất, Transformer. Năm 2017, một nhóm ở Google ra một bài báo tên nghe rất ngầu. Chú ý là tất cả những gì bạn cần. Cả nửa sau của video này xoay quanh đúng cái ý bên trong nó. Ý tưởng là thế này, bạn có một chuỗi, ví dụ mấy chữ trong một câu. Vấn đề là nghĩa của một chữ thường phụ thuộc vào mấy chữ xung quanh nó. Chữ, nó, trỏ vào cái gì, phải nhìn cả câu mới biết. Cơ chế chú ý cho phép mỗi chữ tự nhìn sang tất cả các chữ còn lại, rồi tự quyết định nên để tâm vào chữ nào nhiều, chữ nào ít. Mỗi chữ đặt ra một câu hỏi, người ta gọi là query. Các chữ khác chia ra một cái nhãn để nhận diện, gọi là key, và một phần nội dung để đóng góp, gọi là value. Máy đem câu hỏi của một chữ so với nhãn của từng chữ kia, xem cái nào hợp nhất. Hợp nhiều thì trọng số cao. Rồi nó lấy nội dung của các chữ, trộn lại theo đúng mấy trọng số đó. Thế là mỗi chữ có một phiên bản mới, đã ngấm ngữ cảnh xung quanh. Cả phép tính gói gọn trong một dòng, đó là nhân câu hỏi với nhãn, chia cho một số cho khỏi phình to, cho qua softmax để ra trọng số, rồi nhân với nội dung. Và người ta chạy nhiều đầu chú ý song song, mỗi đầu soi một kiểu quan hệ khác nhau. Cái hay là chỗ này, chú ý không quan tâm đầu vào là chữ hay là gì khác. Miễn bạn cắt được thứ đó thành một chuỗi là nó chạy được. Giữ ý này trong đầu nhé, vì chút nữa mình sẽ đem đúng nó ra áp vào ảnh đấy. Nhưng khoan, muốn chú ý được thì trước hết phải có một chuỗi đã. Mà chữ viết thì làm sao thành chuỗi cho máy nhai được nhỉ? Mình xem phía chữ trước, rồi lát nữa mới tới ảnh. Rồi, máy không nuốt cả câu một lúc. Việc đầu tiên nó làm là băm câu ra thành từng mẩu nhỏ, gọi là token. Một token có khi là nguyên một từ, có khi chỉ là một mẩu từ. Ví dụ chữ dài loằng ngoằng thì cắt thành mấy khúc quen thuộc ghép lại. Cách băm hay dùng tên là BPE. Băm xong, mỗi mẩu được gán một con số để đánh dấu. Nhưng con số đánh dấu đó vô nghĩa. Nó chỉ nói đây là mẩu thứ mấy trong sổ, chứ không nói mẩu này nghĩa là gì. Nên cái bước quan trọng là đây này. Mỗi mẩu được đổi thành một dãy số dài, người ta gọi là vector. Cứ hình dung mỗi token là một ngôi sao thả vào một không gian rộng. Chỗ nó đứng chính là nghĩa của nó. Mấy từ nghĩa gần nhau thì đứng sát nhau. Chó với cún nằm cạnh, còn chó với quả chuối thì xa tít. Cái hay là khoảng cách giữa các sao cũng có nghĩa. Người ta thử một phép rất nổi tiếng như này. Video trước mình cũng có nói. Lấy vector của vua trừ đi đàn ông cộng thêm phụ nữ ra một chỗ nằm ngay cạnh nữ hoàng. Quan hệ giữa các từ hóa ra tính được bằng cộng trừ. À, còn một chuyện nữa là
Máy phải biết từ nào đứng trước từ nào, nên người ta gắn thêm cho mỗi token một dấu vị trí. Xong xuôi, câu chữ giờ là một chuỗi vector gọn gàng, đúng cái mà cơ chế chú ý cần. Giờ thì, còn ảnh thì sao nhỉ? Mình nói lại này, còn ảnh thì sao nhỉ? Đây mới là chỗ thú vị. Năm 2020, một nhóm ở Google thử một ý nghe khá liều. Nếu cái Transformer chạy ngon với chữ thế, thì đem nguyên nó áp vào ảnh xem sao. Bài báo còn đặt tên là một bức ảnh đáng giá 16 x 16 chữ. Vấn đề là attention cần một chuỗi, mà ảnh thì là cả một bảng vuông. Nếu coi mỗi pixel là một token thì nhiều kinh khủng, máy chạy không nổi. Nên họ làm một việc đơn giản là cắt ảnh thành các ô vuông đều nhau, mỗi ô 16 x 16 pixel. Mỗi ô này họ coi như là một từ. Con mèo lúc nãy giờ bị chia thành một lưới ô như thế. Mỗi ô, bạn nhớ không? Thật ra là 16 x 16 x 3, tức 768 con số. Người ta trải mấy con số đó thành một hàng, rồi cho qua một phép nhân ma trận, ép nó thành một vector gọn, có độ dài cố định. Bước này gọi là patch embedding. Thế là xong, cả tấm ảnh từ một mảng vuông giờ thành một hàng vector nối đuôi nhau, y hệt một câu gồm các từ ở cạnh trước. Ảnh và chữ tới đây nói chung một thứ tiếng luôn. Còn hai thứ cần thêm nữa. Một, cắt ô thì mất luôn thông tin ô nào nằm chỗ nào, nên họ gắn cho mỗi ô một dấu vị trí. Hai, họ thêm vào đầu hàng một ô đặc biệt gọi là class token. Cái ô này có nhiệm vụ đi thu góp thông tin từ khắp các ô còn lại, rồi cả hàng đi vào Transformer. Và điểm mấu chốt là ngay từ lớp đầu tiên, mỗi ô đã được nhìn thẳng sang mọi ô khác trong ảnh. Cái này thì mạng cũ không làm được. Vậy là máy có mắt rồi. Nhưng mắt với chữ vẫn là hai đằng. Nối hai đằng lại để ngay sau đây nhé. Khoan đã, trước khi nối ảnh với chữ, mình chui hẳn vào trong cái Transformer của ảnh xem nó nhai mấy ô patch kiểu gì. Vì nếu bạn hiểu chỗ này thì phần sau nhẹ tênh. Nhắc lại một chút này. Đầu vào là một hàng gồm cái ô class token dẫn đầu, rồi tới các ô patch, mỗi ô đã cộng thêm dấu vị trí. Cả hàng này đi vào một chồng các lớp giống hệt nhau, xếp lên nhau. Trong mỗi lớp, chuyện xảy ra đúng như bên chữ. Mỗi ô đặt ra một câu hỏi, một cái nhãn, một phần nội dung là query, key, value. Rồi mỗi ô đem câu hỏi của mình so với nhãn của tất cả các ô còn lại, xem ô nào liên quan. Ô liên quan nhiều thì trọng số cao, và nó kéo nội dung của mấy ô đó về trộn vào mình. Nói cách khác, sau một lớp, mỗi ô patch không còn chỉ biết mỗi mình nó nữa. Nó đã ngó khắp ảnh và ngấm cả bối cảnh xung quanh. Ô tai con mèo tự khắc để ý tới ô tai bên kia, tới ô mắt, tới ria mèo. Cái này người ta vẽ ra được, gọi là bản đồ chú ý. Chỗ nào máy để tâm nhiều thì sáng lên. Xong phần trộn rồi, mỗi ô còn đi qua một bước tự xử lý riêng để gọt lại biểu diễn của mình. Rồi cả hàng lặp lại quy trình đó qua nhiều lớp. Càng lên cao, mỗi ô hiểu ảnh càng sâu. Và cái ô class token dẫn đầu từ nãy, nhiệm vụ của nó là đi hớt thông tin từ mọi ô patch. Tới lớp cuối, riêng cái ô này đã gói gọn cả bức ảnh, đưa nó qua một lớp quyết định nhỏ, may phán là đây là con mèo. Vậy là Vít nhìn được ảnh. Giờ mới tới lúc bắt tay ảnh với chữ đây này. Bạn nhớ cái khe nứt hồi đầu không? Một bên là ảnh, một bên là chữ. Giữa hai bên không có cầu. Vít cho máy nhìn được ảnh, phần chữ thì cảnh trước lo rồi, nhưng hai đằng vẫn nói hai thứ tiếng riêng. Giờ mới tới màn nối chúng lại. Nhân vật lần này tên là Clip. Năm 2021, một nhóm ở OpenAI họ làm thế này. Họ gom từ Internet về 400 triệu cặp. Mỗi cặp là một tấm ảnh, đi kèm một câu mô tả nó. Ảnh con mèo thì kèm câu một con mèo, đại loại vậy. 400 triệu cặp như thế, họ dựng hai bộ đọc riêng. Một bộ đọc ảnh cho ra một vector, một bộ đọc chữ cũng cho ra một vector. Rồi cả hai vector được thả vào chung một không gian. Điểm mấu chốt là nằm chung. Ảnh và chữ giờ nằm cùng một chỗ, đo được với nhau. Cách dạy mới hay này, đưa vào một lô ảnh và một lô câu. Ảnh nào đi với câu nào là biết trước. Máy phải kéo vector của cặp đúng lại gần nhau và đẩy tất cả các cặp ghép sai ra thật xa. Đúng thì gần, sai thì xa. Lặp lại vậy với hàng trăm triệu cặp. Dạy xong, có một chuyện bất ngờ xảy ra. Vector của ảnh con mèo và vector của câu một con mèo tự khắp chỉ về cùng một hướng. Muốn biết ảnh với câu có khớp không, chỉ cần đo góc giữa hai vector. Gần nhau là khớp. Thế là cái khe nứt hồi đầu được nối liền.
ảnh và chữ lần đầu đứng chung một sân so được với nhau. Và từ một chuyện tưởng như nhỏ này mở ra một trò khá bất ngờ ở phần sau đấy. Đây, cái trò bất ngờ mà mình nói. Có một không gian chung cho ảnh với chữ rồi thì tự nhiên làm được một việc mà mấy mạng cũ chịu luôn. Đó là nhận ra thứ mà nó chưa từng được dạy tên. Mạng cũ thì phải học riêng. Muốn nó biết con mèo, phải cho xem hàng nghìn ảnh mèo có dán nhãn mèo. Muốn thêm con chó, lại gom ảnh chó, dán nhãn rồi dạy lại từ đầu. Mỗi lần thêm một loại là một lần cực. Nhưng Clip thì khác hẳn. Bạn chỉ cần viết ra danh sách các câu nhãn: ảnh một con mèo, ảnh một con chó, ảnh một con chim. 3 câu này cho qua bộ đọc chữ, ra 3 vector, đặt sẵn trong không gian chung. Xong, chưa dạy thêm gì cả. Giờ đưa vào một tấm ảnh mới, nó qua bộ đọc ảnh, ra một vector. Việc còn lại chỉ là đo xem vector ảnh này gần vector câu nào nhất. Gần câu một con mèo nhất thì mày đoán, đây là mèo, chấm hết. Cái hay là bạn muốn đổi bộ nhãn lúc nào cũng được. Thêm ảnh một con gấu trúc, gõ thêm một dòng, không cần thu ảnh, cũng không cần chuyên lại. Danh sách nhãn nằm ở phần chữ, mà chữ thì gõ là xong. Người ta gọi kiểu này là zero shot, tức nhận diện mà không cần một ví dụ mẫu nào cho lớp đó. Tới đây, máy nhìn được ảnh, đọc được chữ và so được hai bên với nhau. Nhưng nó vẫn chưa biết trò chuyện. Đưa cho nó một tấm ảnh rồi hỏi một câu, nó chưa trả lời được. Muốn thế thì phải lắp thêm một bộ não cho nó. Rồi, giờ mình lắp bộ não vào. Tới đây, máy đã nhìn được ảnh nhờ vid, đọc hiểu được chữ nhờ mô hình ngôn ngữ. Việc còn lại là ghép hai cái đó thành một hệ thống biết trả lời. Cái hệ thống này người ta gọi chung là mô hình ngôn ngữ thị giác. Nó gồm đúng 3 khối xếp nối nhau. Khối thứ nhất là con mắt, một vision encoder, thường chính là cái vid lúc nãy. Đưa ảnh vào, nó nhả ra một loạt vector patch, mình gọi là vision token. Khối thứ 3 để cuối là bộ não, một mô hình ngôn ngữ lớn, cái đang chạy trong mấy trợ lý chat mà bạn hay dùng. Nó quen nhai token chữ và nó giỏi suy luận, giỏi diễn đạt. Nhưng có một chỗ lấn cấn là vector mà con mắt nhả ra không cùng khuôn với token chữ mà bộ não quen ăn. Kiểu như hai đầu dây khác chuẩn, cắm thẳng vào nhau không được. Nên ở giữa phải có khối thứ hai là một cây cầu nối tên là projector. Thường nó chỉ là một mạng nhỏ hai lớp thôi. Nhiệm vụ duy nhất là nắn lại mấy vector ảnh cho vừa khít cái ổ cắm của bộ não. 3 khối gọn gàng: mắt, cầu nối, bộ não, vision encoder rồi projector, rồi mô hình ngôn ngữ. Mấy cái tên bạn hay nghe như Lava hay dòng QNVL đều dựng đúng theo khuôn này. Và một điểm tiện lợi ở đây là thường thì người ta chỉ cần dạy riêng cái cầu nối, còn con mắt để nguyên, đỡ tốn công. Lắp xong 3 khối rồi, nhưng còn một câu hỏi đặt ra. Mấy cái vision token sau khi qua cầu nối, nó vào bộ não kiểu gì? Nằm chỗ nào cạnh mấy chữ trong câu hỏi của bạn? Chỗ đó mới là mấu chốt đấy. Đây là chỗ mấu chốt, mà nó gọn tới mức bất ngờ luôn. Sau khi qua cầu nối, mấy cái vision token của ảnh giờ đã cùng khuôn với token chữ. Cùng khuôn thì đối xử như nhau được hết. Nên máy làm một việc rất gọn. Nó xếp mấy vision token của ảnh với mấy token của câu hỏi thành một hàng duy nhất nối đuôi nhau. Thường là mấy ô ảnh đứng trước, rồi tới câu hỏi của bạn đứng sau. Tất cả nằm chung một chuỗi. Và bộ não, cái mô hình ngôn ngữ ấy, nó không phân biệt đây là ô ảnh hay ô chữ nữa. Với nó, cả hàng chỉ là một chuỗi token như nhau. Nó đọc nguyên chuỗi đó, y hệt cách nó đọc một câu văn bình thường. Nhớ lại cả hành trình nãy giờ nhé. Bắt đầu là một tấm ảnh, một đống pixel. Pixel gom thành patch, patch chiếu thành vector, vector nắn lại thành token. Và tới đây, cái token ảnh đó đứng ngang hàng chung một chuỗi với token chữ. Ảnh và chữ cuối cùng nhập làm một. Rồi cả chuỗi hợp nhất đó chảy vào bộ não. Bộ não làm đúng cái nghề của nó, đọc chuỗi rồi sinh ra chữ tiếp theo, từng chữ một. Chỉ khác là lần này, mấy chữ nó sinh ra đã dựa trên cả nội dung tấm ảnh nằm ngay đầu chuỗi. Nhưng mà từ từ, có chuỗi chung rồi thì làm sao câu hỏi của bạn lại biết mà ngó đúng vào vùng ảnh cần thiết để trả lời? Cái đó quay lại nhờ đúng cơ chế chú ý hồi đầu video mình có nói. Rồi, cả tấm ảnh có khi tách ra hàng trăm token, mà câu hỏi của bạn thì chỉ nhắm vào một góc nhỏ. Làm sao đúng cái phần cần thiết lại sáng lên, còn phần thừa thì bị bỏ qua? Câu trả lời quay lại đúng nhân vật hồi đầu là cơ chế chú ý. Lấy một ví dụ thật gần gũi nhé.
Bạn chụp cái tờ thực đơn ở quán rồi hỏi máy món gà bao nhiêu tiền. Tấm thực đơn này đã thành một loạt token ảnh nằm trong chuỗi rồi. Câu hỏi của bạn cũng thành token chữ nối ngay sau. Giờ chuyện xảy ra bên trong bộ não. Cái từ gà trong câu hỏi nó đặt ra một query rồi đi dò khắp các token ảnh. Token nào là vùng chữ gà trên tờ thực đơn thì khớp mạnh nhất, trọng số vọt lên. Từ vùng đó, mắt của máy trượt sang ô giá ngay bên cạnh. Mấy vùng ảnh còn lại như trang trí, viền bàn thì trọng số thấp lè tè, coi như bỏ luôn. Chỗ này nếu vẽ ra sẽ thấy rất rõ đấy. Một bản đồ sáng trên tấm ảnh, chỗ nào máy để tâm thì rực lên. Hỏi về món gà thì dòng món gà sáng. Đổi câu hỏi sang món khác, bùng sáng lập tức nhảy sang chỗ khác. Câu hỏi lái ánh nhìn, đúng nghĩa đen luôn. Và vì token ảnh với token chữ chung một chuỗi, cái sự dò tìm này diễn ra qua lại rất tự nhiên, lặp qua từng lớp. Càng lên lớp sâu, mô hình càng chốt đúng vùng, rồi mới đọc con số ở đó ra thành câu trả lời, món gà giá bằng này. Nghe thì gọn gàng đấy, mượt mà đấy, nhưng đây cũng chính là chỗ dễ sinh chuyện. Ánh nhìn ấy không phải lúc nào cũng đậu đúng chỗ, và khi nó đậu nhầm, máy vẫn trả lời rất trơn tru, chỉ có điều là sai. Vậy rốt cuộc là như thế nào nhỉ? Trước khi nói mấy chỗ máy hay sai, mình rẽ qua một hướng đi mới toanh, kiểu lật ngược cả cách nghĩ luôn. Cuối năm 2025, nhóm DeepSeek ra một cái tên là DeepSeek OCR. Nghe thì tưởng lại là đọc chữ, nhưng ý đằng sau nó lạ hơn nhiều. Nãy giờ mình toàn đi một chiều thôi, từ ảnh rút chữ ra. DeepSeek thì làm ngược lại. Họ hỏi, một trang đầy chữ, thay vì lưu thành một đống token chữ dài dằng dặc, có khi nào ta nén luôn cả trang đó thành một nhúm token ảnh, ít hơn hẳn mà vẫn dựng lại được không? Cách làm là như vậy, lấy nguyên trang tài liệu, coi như một tấm ảnh, cho qua một bộ mã hóa ảnh, nén mạnh, ra một số ít vision token, rồi một mô hình ngôn ngữ nhỏ đọc mấy token nén đó, dựng lại toàn bộ chữ trên trang. Trang chữ đi vào, co lại thành vài trăm chấm sáng, rồi bung ra thành chữ như cũ. Con số họ đưa ra khá đáng chú ý. Khi số token chữ chỉ gấp khoảng 10 lần số token ảnh, tức nén dưới 10 lần, máy dựng lại đúng tới 97%. Nén tận 20 lần thì vẫn còn khoảng 60%. Nén càng mạnh thì càng mất, đúng như mình đoán. Nhưng nén nhẹ mà giữ được chừng đó thì đáng nể đấy. Chỗ hay không nằm ở việc đọc chữ mà ở cái ý đằng sau. Nếu một trang chữ gói gọn được vào ít token ảnh thì tự nhiên tấm ảnh trở thành một dạng bộ nhớ nén cho mô hình ngôn ngữ. Chữ với ảnh tới đây không chỉ hiểu lẫn nhau mà còn thay phiên nhau để chứa thông tin. Đây mới là bước dò đường thôi, chưa phải chốt hạ. Nhưng nó cho thấy sân chơi vẫn đang mở rộng rất nhanh. Giờ quay lại chuyện lúc nãy còn bỏ ngỏ. Máy giỏi vậy, nhưng nó sai ở đâu? Nãy giờ thì nghe toàn cái hay, giờ nói thẳng mấy chỗ máy còn nhầm nhé. Không phải để dìm hàng mà để bạn dùng nó cho tốt, vì mấy lỗi này nó vẫn xảy ra ngay cả với mô hình xịn nhất bây giờ đấy nhá. Đầu tiên, cái mà nổi tiếng và tai tiếng nhất đó là ảo giác. Đưa nó một tấm ảnh, có khi nó tả ra một thứ chẳng hề có trong hình, bịa thêm đồ vật, lán nhầm màu, hoặc nói sai cái này nằm cạnh cái kia. Mà nó nói nghe rất chắc chắn, rất trơn tru, nên ta dễ tin nó lắm. Thứ hai, nghe buồn cười mà có thật, đó là đếm. Một tấm ảnh có 7-8 vật nhỏ nằm rải rác, hỏi có mấy cái, nó đếm sai như chơi. Cái việc mà đứa trẻ con làm được, mà mô hình hàng tỷ tham số thì lại hay chật lất. Thứ ba, chữ nhỏ với bố cục rối. Lý do nằm ở khâu nén hồi nãy. Mỗi token ảnh phải gánh cả một vùng, nên chi tiết li ti dễ bị nhòe mất ngay từ đầu. Dòng chữ bé xíu, cái chú thích góc biểu lồ, nó hay đọc trượt lắm. Thứ tư, đó là cái chuyện trước sau trái phải. Cái nào đứng trước, cái nào che cái nào, bên trái hay bên phải. Mấy quan hệ vị trí kiểu này máy vẫn hay lẫn lộn. Bạn nhớ cái ánh nhìn ở cảnh trước không? Khi nó đậu nhường vùng là sai từ đó mà ra hết. Nói vậy không phải để chê đâu nhá, mình làm gì có tuổi mà chê. So với vài năm trước thì bây giờ khá hơn nhiều rồi. Chỉ là bạn nên nhớ này, nó là một công cụ đoán rất giỏi, chứ không phải một cái máy luôn luôn đúng. Nếu là ảnh quan trọng thì vẫn nên tự dùng mắt mình kiểm tra lại nhé. Rồi, ta đã đi một vòng khá xa rồi. Giờ tôi nhanh lại toàn bộ để bạn thấy nó liền một mạch. Nhớ nhé, bắt đầu mọi thứ chỉ là một câu hỏi. Làm sao một cỗ máy đọc được thế giới? Đầu tiên, một tấm ảnh với máy chỉ là một bảng số.
Con số thì chưa phải là nghĩa, đó là cái khoảng cách mình phải bắt cầu qua. Với riêng chữ trong ảnh, người ta bắt cầu từ sớm, từ đối chiếu khuôn ngày xưa, tới mấy mạng học sâu biết dò nét rồi đọc thành chuỗi. Rồi một ý lớn xuất hiện, đó là cơ chế chú ý. Chữ được băm thành token, hóa thành vector mang nghĩa. Và cú lật hay nhất là ảnh cũng bị cắt thành từng ô, mỗi ô coi như một từ. Thế là ảnh với chữ làm đầu cùng một dạng. Có cùng dạng rồi, clip kéo hai bên về chung một không gian, đúng thì gần, sai thì xa. Rồi người ta lắp thêm một bộ não ngôn ngữ, con mắt nhìn ảnh, cây cầu nắn lại, bộ não đọc cả ảnh lẫn câu hỏi trong cùng một chuỗi rồi trả lời. Nhìn lại cả hành trình, nó gọn trong một hàng. Pixel gom thành patch, chiếu thành vector, nắng thành token, thả vào chung một không gian, đưa vào bộ não. Từ một đống số vô nghĩa thành một câu trả lời có nghĩa. Đó chính là cách máy đọc ảnh và chữ đấy. Và nếu bạn theo được tới đây thì bạn vừa nắm được thứ đang chạy bên trong gần như mọi công cụ phân tích ảnh và chữ mà bạn dùng hàng ngày. Cảm ơn bạn đã xem hết. Nếu thấy hay, để lại một like với đăng ký kênh cho mình nhé. Hẹn gặp lại ở video sau.